Năm mới tắm xong nè mọi người ơi. Nó tắm xong là nó mặc áo con đẹp này ha. Qua bi cho con nha. Mẹ mới may áo con mới cho nó nè mọi người. Đây là màu xanh chuối nè. Còn đây là màu đỏ. Còn đây là màu trắng có thiếu hoa nè. Còn đây là màu hồng chấm bi nè. Giờ mặc cái màu gì cho con ha? Mặc màu này cho đẹp ha. Gái là mặc màu này cho đẹp ha. Ừ. Để mặc quần cho con nè. Nè. Ôi nó mà đẹp quá. Gái mà đẹp gái quá. Dạ mẹ đẹp gái quá. Chào. Mẹ lấy sữa cho gái uống nha. Ha, mẹ lấy sữa con uống nha. Từ từ mẹ đứa. Dạ ngon. Quá. Áo đẹp quá. Nó có áo đẹp đó mọi người ơi. Mẹ giỏi lắm á. Rồi. Trời ơi, na quận giỏi quá. Na quận giỏi lắm á. Na quận giỏi ghê con tí này, quận cho hết luôn ha. Giỏi quá. Con thơm mẹ sao hả? Rồi. Hết. Con ở hết đó hả? Ừ hết đó hả? Ừ. Gà mẹ ngoan lắm hả? Ừ. Gà mẹ giỏi lắm mà. Ừ. Ừ. Thương quá. Thương gái quá. Gà giỏi. Gà mẹ giỏi.
cơ, mình sẽ quên cái con ha. Đẹp nè, con ná nè, đó. Con đẹp của con gái mẹ đó. Chưa? Chưa? Mẹ cất áo quần cho con nha. Con ngồi đây nha, mẹ cất áo quần nha. Mẹ tự chơi với con ha.